một vị trưởng giả rất giàu có, nhưng ông yêu tiền như mạng, từ trước đến nay không bao giờ chịu giúp đỡ người nghèo. Tôn giả Xá Lợi Phất trong định, phát hiện ra vị trưởng giả này kiếp này lại keo kiệt đến như thế, đối với người nghèo khó đau khổ, một chút lòng từ bi cũng không nỡ thực hiện. Thường ngày nếu có người xuất gia đi ngang qua nhà, ông đều sai người nhanh chóng đóng cửa lại, không mong muốn có người xuất gia đến xin bố thí trước cửa nhà mình. Tôn giả Xá Lợi Phất quyết tâm đi cảm hóa vị trưởng giả này. Một ngày nọ, trước khi ăn cơm, họ đang chuẩn bị đóng cửa, nhưng tôn giả Xá Lợi Phất nhân lúc họ chưa đóng cửa đã đi vào. Lúc này, vị trưởng giả nhìn thấy Xá Lợi Phất đi vào, rất không vui, liền trách mắng người giữ cửa. Người giữ cửa nói rằng, tôi cũng không nhìn thấy. Sau đó, vị trưởng giả không để ý đến tôn giả, cứ để tôn giả Xá Lợi Phất đứng đó. Chẳng bao lâu, người hầu đã mang cơm và thức ăn đến trước mặt vị trưởng giả. Xá Lợi Phất đứng ở đó, còn trưởng giả tự mình ăn cơm. Trưởng giả ăn cơm xong, người hầu liền mang nước đến cho ông súc miệng. Sau đó ông ta cố ý đi xuống, nhổ nước súc miệng của mình vào ly của Xá Lợi Phất và liên tục súc miệng nhiều lần. Tất cả đều nhổ vào ly của tôn giả. Sau đó lau lau khóe miệng. Xá Lợi Phất vẫn mỉm cười cúi chào, rồi rời đi. Nhìn bóng lưng của Xá Lợi Phất, trong lòng trưởng giả đột nhiên cảm thấy hơi tự trách. Sao ta lại có thể làm ra hành động và việc làm như thế? Vị này là cao tăng đại đức, ông ấy có làm gì gây hại cho ta không? Nghĩ đến đây, trưởng giả liền cảm thấy rất hoang mang bất an trong lòng. Liền phái người hầu của mình nói: ngươi mau chóng đi theo vị tu hành này, xem ông ấy sẽ mang nước này đi làm gì. Người hầu liền đi theo sau Xá Lợi Phất, luôn luôn quan sát. Tôn giả Xá Lợi Phất cảm thấy thật khó có được nước súc miệng được nhổ ra từ miệng của vị trưởng giả này. Ta phải làm sao mới có thể khiến ông ấy có được công đức đây? Bởi vì kiếp trước ông ấy đã từng tạo phúc, cho nên kiếp này ông ấy mới có thể hưởng thụ như vậy. Nhưng kiếp này lại mê lầm rồi, loại keo kiệt tham lam, cùng thái độ và hành vi kiêu ngạo vô lễ đối với người tu hành. Khổ đau kiếp sau, thật không thể tưởng tượng nổi. Phải làm sao để cứu vị trưởng giả này đây? Đột nhiên nghĩ đến, trước tiên đổ nước vào đống đất, rồi trộn đều. Sau đó trải đất lên những nơi mà Phật Đà có thể đi qua, những nơi có thể dừng lại. Lúc này, trong tâm Phật Đà cũng đã biết. Phật Đà nhìn thấy Xá Lợi Phất đã trải đất xong, Phật Đà liền đứng dậy đi đến chỗ Xá Lợi Phất. Xá Lợi Phất ngẩng đầu mỉm cười với Phật Đà. Sư đồ ở chỗ này rất thanh thản tự tại. Hai người nhìn nhau mỉm cười thấu hiểu. Phật Đà mỉm cười nói: ta hiểu tấm lòng thành của con, để chúc phúc cho vị trưởng giả này. Vị người hầu này nghe xong, liền nhanh chóng quay về, bẩm báo với trưởng giả của mình, kể lại những gì đã thấy đã nghe cho chủ nhân của mình. Chủ nhân nghe xong cảm thấy rất xấu hổ và rất sám hối. Cảm thấy Phật Đà và Xá Lợi Phất từ bi như vậy, khiến ông rất cảm động. Ông liền dẫn theo tất cả gia đình và người hầu của mình đến Tịnh Xá, sám hối với Phật Đà cầu quy y, lại bảo đảm với tôn giả Xá Lợi Phất, từ nay về sau sẽ cố gắng hết sức mình, cứu giúp người nghèo, rộng làm bố thí. Đây chính là câu chuyện tôn giả Xá Lợi Phất dùng nước và đất để cảm hóa trưởng giả.